Ui, nhiều cây chưa? Menu của mình ăn bánh yonsei vị mới. Đây là vị cotton candy. Lúc nãy thì mình có ra cả tiện lợi xong rồi thấy cái packaging mới nó rất là xinh. Có cái xe với con ngựa mà kiểu như trẻ em vẽ nghịch lên đấy mọi người, trông đẹp. Vỏ của nó thì vẫn giống như những cái khác thôi. Ui, hình nhân đẹp nhô. Giống cái áo mình đang mặc. Ok chưa? Nó sẽ có màu hồng với cả là xanh như này. Sợ là nó sẽ hơi ngọt một chút. Không ngọt như mình tưởng. Nó ngon lắm mọi người. Nghĩ trong đây là cái vị bớt ngọt nhất trong tất cả những cái bánh của yonsei. Nhưng thực ra là mình cũng là người ăn ngọt đấy mọi người. Thế nên là maybe là vẫn sẽ thấy ngọt với một số bạn. Để mà miêu tả vị thì mình sẽ thấy nó hơi có một chút vani, sô-cô-la trắng. Cảm giác ngọt ngọt hơi tựa tựa kiểu đấy mọi người. Mùi bơ sữa. Ok, bye bye.